10 loại thực phẩm giúp thanh lọc phổi nên có trong bữa ăn của mọi gia đình. Phổi người gồm có 2 lá nằm ở hai bên trong lồng ngực, đóng một vai trò vô cùng quan trọng và là một phần không thể thiếu của hệ hô hấp. Phổi tham gia vào quá trình hít thở, trao đổi khí của cơ thể, cung cấp oxy và loại bỏ khí CO2, đảm bảo cho quá trình hô hấp luôn được vận hành một cách suôn sẻ, đều đặn, bình thường. Ngoài việc luyện tập thể dục thể thao, không hút thuốc lá, hạn chế tiếp xúc với môi trường ô nhiễm, thì chúng ta còn cần nên biết bổ sung các loại thực phẩm tốt cho phổi để giúp phổi luôn được khỏe mạnh. Dưới đây là 10 loại thực phẩm giúp thanh lọc phổi cần nên có trong các bữa ăn hàng ngày của mọi gia đình. Thứ nhất, bông cải xanh. Bông cải xanh là thực phẩm chứa nhiều vitamin C, A, K, B9, khoáng chất, chất xơ và một số hợp chất tốt cho sức khỏe, giúp bảo vệ hàng rào lợi khuẩn và ổn định chức năng của hệ tiêu hóa. Ăn bông cải xanh cũng sẽ làm giảm đáng kể nồng độ triglycerid và cholesterol xấu trong máu, giúp giảm các nguy cơ về bệnh tim mạch, xơ vữa mạch máu và làm nhuận phổi. Các nhà nghiên cứu cũng vừa tìm ra một hợp chất có trong bông cải xanh có thể giúp giảm nguy cơ bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính ở người. Thứ hai, củ dền. Củ dền giàu nitrat, rất có lợi cho chức năng của phổi. Khi đi vào cơ thể, nitrat sẽ chuyển đổi thành oxit nitric, một chất làm giãn mạch, tăng lưu lượng máu đi khắp cơ thể, giúp giảm huyết áp và tối ưu hóa quá trình hấp thụ oxy, hỗ trợ nâng cao chức năng của phổi và ngăn ngừa một số vấn đề bệnh lý về phổi. Ngoài ra, trong thành phần củ dền có chứa một lượng lớn carotenoid, một chất chống oxy hóa giúp bảo vệ cơ thể khỏi sự tấn công của các gốc tự do, bảo vệ các tế bào, phòng ngừa ung thư phổi. Thứ ba, ớt chuông. Ớt chuông hay còn gọi là ớt ngọt là một loại thực phẩm giàu vitamin C, là nguồn cung cấp chất xơ dồi dào, rất cần thiết cho sức khỏe đường ruột. Đồng thời còn giúp cải thiện các yếu tố có nguy cơ gây ra bệnh tim như tình trạng cholesterol, lượng đường trong máu và huyết áp. Chính nhờ vào hàm lượng vitamin C lớn, ớt chuông giúp giảm viêm, chống lại các tác động của tế bào ung thư và bảo vệ phổi khỏi chứng co thắt phế quản. Thứ tư, cà chua. Với thành phần dinh dưỡng cao, cà chua không chỉ hiệu quả trong việc giúp giảm thiểu nhiều nguy cơ bệnh tật, mà còn mang lại nhiều lợi ích cho phổi. Trong cà chua có beta-carotene, có thể làm giảm triệu chứng liên quan đến các bệnh hô hấp như tiết đờm, khó thở, thở khò khè và làm chậm quá trình lão hóa phổi. Bên cạnh đó còn chứa lycopene, một hợp chất giúp cải thiện tình trạng viêm đường thở ở người bị hen suyễn và ngăn ngừa suy giảm chức năng phổi, đặc biệt là đối với những người đã từng hút thuốc. Thứ năm, bí đỏ hay bí ngô. Bí đỏ có tác dụng chống oxy hóa, tăng cường hệ miễn dịch, phòng ngừa ung thư. Trong bí đỏ có chứa axit glutamic và tryptophan. Các chất này đóng vai trò quan trọng trong việc bồi bổ thần kinh và não, thúc đẩy khả năng học tập và ghi nhớ của não bộ, nên thường được coi là món ăn bổ não trị suy nhược thần kinh. Đồng thời, bí đỏ còn chứa nhiều beta-carotene, lutein, zeaxanthin, có đặc tính chống oxy hóa và kháng viêm, giúp tăng cường sức khỏe cho phổi. Do đó, thường xuyên ăn bí đỏ sẽ giúp cải thiện chức năng phổi, ngăn ngừa bệnh hen suyễn và dị ứng
ở cả người già và trẻ nhỏ. Thứ 6, củ cải trắng. Củ cải trắng thường được ví như là nhân sâm mùa đông, vì đây là một loại củ có công dụng hiệu quả trong việc điều trị các chứng ho và rất có lợi cho phổi. Đặc biệt khi tiết trời chuyển sang đông, nhiều người thường cảm thấy đau họng, khó nuốt hay ho khan rất khó chịu. Để khắc phục tình trạng này, chúng ta có thể dùng củ cải trắng xắt nhỏ, nấu lấy nước uống, sẽ là một phương thuốc thảo dược làm giảm ho, giảm viêm họng rất hữu hiệu. Ngoài ra, củ cải trắng còn rất tốt cho phổi trong việc thanh lọc và hút sạch các độc tố. Tuy nhiên, chỉ nên ăn từ 1 đến 2 bữa củ cải trắng trong một tuần. Thứ 7, củ sen. Củ sen chứa nhiều vitamin C, B6, sắt, phosphor, kali, mangan, kẽm, vân vân và là nguồn cung cấp chất xơ tự nhiên rất tốt cho cơ thể. Theo Đông y, củ sen mang tính kiềm dương, giúp an thần, mát huyết, đặc biệt rất tốt cho phổi, thường được dùng để điều trị viêm phế quản, cảm lạnh, ho và bệnh lao phổi. Với hàm lượng vitamin C cao, củ sen có công dụng hòa tan dịch nhầy tiết ra trong đường hô hấp, giúp cơ thể dễ loại bỏ đờm, thanh lọc phổi, đồng thời đẩy lùi được các cơn ho và nâng cao sức khỏe của phổi. Thứ 8, trà xanh. Trà xanh chứa nhiều polyphenol, có tác dụng kháng khuẩn, kháng virus, chống oxy hóa và phòng ngừa các bệnh đường hô hấp rất hiệu quả. Nhiều nghiên cứu cũng đã cho thấy việc uống 1 đến 2 tách trà xanh mỗi ngày sẽ giúp giảm nguy cơ mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, giãn phế quản, viêm phổi và bệnh cúm. Vì vậy, chúng ta có thể sử dụng trà xanh như là một loại nước uống giải khát thường xuyên, sẽ rất tốt cho sức khỏe của phổi và cả bệnh tim mạch nữa. Thứ 9, tỏi và gừng. Trong tỏi và gừng đều có chứa flavonoid, có khả năng chống oxy hóa, chống viêm, hỗ trợ đào thải các độc tố ra khỏi phổi. Trong củ gừng, ngoài đặc tính kháng viêm, còn giúp lưu thông khí huyết và cải thiện chức năng phổi. Đặc biệt, trong tỏi chứa hoạt chất allicin, có công dụng kháng khuẩn và giảm viêm rất tốt cho phổi. Các nghiên cứu cũng cho thấy người ăn tỏi tươi ít nhất 2 lần một tuần có nguy cơ mắc bệnh ung thư phổi ít hơn 44%. Vì thế, chúng ta nên tập thói quen ăn tỏi tươi khoảng 2 tép một ngày để tăng cường hệ thống miễn dịch và ngăn chặn ung thư phổi. Thứ 10, táo, bưởi, cam, nho và dâu tây. Đây là những loại quả cung cấp nhiều khoáng chất, vitamin thiết yếu, đặc biệt giàu vitamin C và chất chống oxy hóa, làm tăng khả năng miễn dịch tổng thể, ngăn ngừa các bệnh về phổi, cải thiện chức năng cung cấp oxy và loại bỏ khí CO2 được tốt hơn. Đồng thời, các loại quả này cũng giúp thanh lọc phổi, thải bỏ độc tố, giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh hen suyễn và bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính. Cho nên thường xuyên ăn táo, bưởi, cam, nho và dâu tây sẽ góp phần giữ cho phổi luôn được khỏe mạnh và phòng ngừa được nhiều bệnh liên quan tới hệ hô hấp.